trong ngành dịch vụ khách sạn của mình nhé, qua cái kinh nghiệm bản thân, qua những gì mình trải nghiệm thì mình thấy là ở những cái level quản lý trở lên thì anh phải chăm chút từng ly từng tí một để làm sao cái không gian, cái con người cho đến cái sản phẩm dịch vụ mình đưa ra nó phải tốt nhất có thể. Ở đây thì mình với anh em nhân viên như người trong nhà, khi cư xử với nhân viên thì mình tạo ra một cái môi trường cạnh tranh lành mạnh để mọi người thấy là nếu mình làm việc với cái nỗ lực, với cái tâm huyết, với cái tố chất của mình thì sớm hay muộn mình sẽ được ghi nhận. Agile La Di-Đăng Huế này nó rất hợp với cố đô Huế. Cái khách sạn, cái thành phố, cái con người Huế, nó là một cái tổng thể hài hòa, nó làm nên một cái trải nghiệm rất là thú vị, và khách Âu Mỹ họ rất là thích. Xin chào các bạn đến với Arrival Podcast trên kênh Hotel Việt Nam. Khách mời của chúng ta hôm nay là một vị khách cũng rất đặc biệt, đó là anh Minh, là người Việt Nam đầu tiên làm tổng giám đốc cho khách sạn 5 sao được tập đoàn Accor vận hành quản lý. Và hôm nay chúng tôi đang trò chuyện với anh Minh ở trong một không gian rất là thích, rất là đẳng cấp và cũng rất là thanh lịch và có một cái chiều sâu lịch sử, đấy là khách sạn Agile La Di-Đăng Huế. Xin chào anh Minh. Vâng, xin chào anh. Mình đã gặp anh Minh nhiều lần rồi, nhưng hôm nay quay lại đây vẫn cảm giác thấy khách sạn mọi thứ vẫn như ngày xưa. Anh giữ khách sạn phải nói thật là rất là tuyệt vời, vẫn cảm giác như mới, mặc dù mình biết là có cải tạo lại, đúng anh Minh? Vâng. Rất vui khi được nghe những cái ý kiến nhận xét. Và trong ngành của chúng ta thì cái ý kiến từ phía khách hàng cũng như là các đối tác mà hài lòng với những cái gì khách sạn đang đưa ra để phục vụ khách thì đó là niềm vui lớn của tất cả nhân viên cũng như là quản lý của khách sạn. Trước tiên sẽ phải nói lời cảm ơn anh là anh đã dành thời gian cho Arrival Podcast trên kênh Hotel Việt Nam để hôm nay chúng ta trò chuyện, trao đổi cho các khán giả theo dõi chương trình này. Anh có thể giới thiệu bản thân một chút của anh cho mọi người biết được không ạ? Vâng, thì trước hết thì cũng rất là vinh dự được chọn để Hotel Việt Nam làm cái podcast này. Tôi là tên đầy đủ là Phan Trọng Minh. Người Huế nhưng mà cũng gọi là 50-50. Bố thì người gốc Huế, mẹ thì người Thanh Hóa. Và tôi thì sinh ra ở tại Hà Tây. Nhưng mà cái tuổi thơ lớn lên từ 11 tuổi thì đã sinh sống và lớn lên ở Huế. Đến với ngành khách sạn thì nó cũng là một cái gọi là duyên, vì vào khoảng những năm 1990, đầu thập kỷ 90 thì tìm việc ở Việt Nam thời kỳ đấy cũng rất là khó. Và cũng may mắn có một số cái mối quan hệ quen biết, cho nên được xin vào làm nhân viên của một khách sạn ở Huế đây, là khách sạn Century. Thì thời kỳ đấy thì Century là một trong những có thể là nói là top 5 khách sạn ở Việt Nam, vì nó cũng là một cái liên doanh đầu tiên của Việt Nam. Với Hồng Kông đúng không? Vâng, đúng rồi. Tại vì chủ đầu tư của khách sạn Century đấy chính là ông sếp của Khánh ngày xưa, và ông đã giữ vị trí rất quan trọng của Accor, đấy là ông Brian Dinson. Sau này ông là Senior Vice President của Accor Asia và Asia Pacific. Cho ngày xưa khi đến Huế đây là Khánh hay đi với ông, là Khánh nhớ khách sạn Century cũng bên sông đúng không anh? Vâng, đúng vị rồi. Vị trí đẹp sát bờ sông. Vâng. Thế thì trở lại thì cái duyên đến với ngành dịch vụ khách sạn, và mình cũng từ một anh nhân viên đi lên, và đến hôm nay thì anh em mình có dịp được ngồi với nhau để làm cái podcast này. Anh Minh là ngày xưa học về gì? Có phải anh học về tiếng Anh đúng không? Vâng, đúng rồi. Trước đấy thì học ngoại ngữ Anh. Nếu đáng ra thì gọi là giáo viên tiếng Anh. Nhưng mà đến lúc tốt nghiệp xong thì không tìm được việc, phải đi làm nhân viên khách sạn. Thế là anh học là trường Đại học Sư phạm Huế đây, qua tiếng Anh. Nhưng mà cái thời của anh đấy
mà những người tốt nghiệp tiếng Anh ra cũng đâu có phải là nhiều nhỉ? Hồi đấy thì đúng là tiếng Anh thì cũng chưa nhiều. Nhưng mà để tìm việc thì thời đấy thì chưa có những cái công ty liên doanh nhiều. Cho nên ở Huế thì cũng khá là khó tìm việc. Thế lúc mà anh làm ở Century đấy thì anh bắt đầu từ vị trí gì? Nếu mà nói bắt đầu thì từ một nhân viên nhà hàng, waiter. Bắt đầu mới vào thì anh chắc cũng biết, busboy, gọi là bưng từ dưới bếp lên để cho các bạn khác họ phục vụ, nhưng mình chưa được phục vụ đâu. Đấy. Tại mình chưa có kinh nghiệm gì cả mà, đúng không? Đúng rồi. Xong một thời gian thì được chuyển về bộ phận lễ tân. Và làm lễ tân một thời gian thì cũng qua cái kinh nghiệm công việc rồi được công ty cử đi một số cái khóa đào tạo, thì cũng lên dần từ anh nhân viên lễ tân lên trưởng lễ tân, là ngày đó gọi là FOM, đúng không? FOM của Century. Tại Century thì lên được ngang supervisor thôi. Vì sau đấy thì có cái khách sạn Imperial ở Huế đây. Rồi, và khách sạn của anh Đức, đúng không? Đúng rồi, của anh Đức. Thì mình đăng ký về cái vị trí FOM, assistant FOM thôi, chứ chưa được FOM. Thì làm ở đấy mấy năm thì mới xin về đây. Về đây chính thức mới là FOM ở tại La Résidence. Thì thời kỳ đấy thì La Résidence là trực thuộc Accor, gọi là La Résidence by Accor. Thì mình làm FOM được khoảng hơn 1 năm. Thì bên nhân sự lại thiếu chân, cho nên là ban giám đốc mới hỏi mình xem thì có muốn làm phụ trách nhân sự không, nhân sự hay không. Thì mình bảo thế cũng được, đấy, muốn thay đổi để biết. Xong rồi mình làm nhân sự thì cũng được khoảng đâu cũng chưa được 2 năm. Thì mấy vị lại hỏi có muốn nên làm IEM hay không. Thì mình bảo dạ có cơ hội thì em xin tiếp nhận. Xong rồi như vậy khoảng IEM thì cũng khoảng 2 năm. Thì hồi đấy thì từ FOM cho đến giám đốc nhân sự cho đến IEM thì đều làm với các GM người nước ngoài. Vì là chủ đầu tư hồi đấy là người Pháp, ông Eric Merlin, đúng không? Ông rất là quý mình. Thì cũng kể cho vui. Vì hồi đấy thì mình làm nhân sự thì cũng hay là cái gọi là thư ký cho các cuộc họp của ban tổng giám đốc, các sếp của bên các chủ đầu tư. Thì mình là người vừa là phiên dịch vừa là thư ký cuộc họp. Đấy, thì đến cái năm đầu năm 2012 thì cái anh GM là Anthony Gill mà sau về làm GM cho Four Seasons từ Nam Hải, thì anh nghỉ. Thì hôm đấy là đang họp thì cái ông Eric ông ấy hỏi là bây giờ GM nghỉ rồi thì mình tính thế nào đây. Thì bên đối tác Việt Nam thì cũng đang nhìn qua nhìn về, thì quay sang nhìn thấy ông Minh. ông Eric ông ấy bảo thế thấy thằng Minh mà làm ở đây mấy năm rồi thì xem thử nó làm được không. Thì mấy vị mới bảo thôi Minh bây giờ đi ra ngoài để mấy anh trao đổi họp trao đổi một tí. Rồi mình đi ra ngoài khoảng 5 phút sau gọi vào bắt tay chúc mừng. Bây giờ mày sẽ là GM. Đấy. Thì câu chuyện nó rất là tình cờ. Bản thân mình cũng không có expect. Là vì cái như có nói với anh đấy, tức là các GM trước mình làm việc cũng đến anh phải làm qua mấy đời chứ, 3 đời GM người nước ngoài. Chị Carmen này đúng không? Carmen. Anh Nicola đúng không? Nicola thì trước Carmen thì mình về sau này. Anh về sau ạ? Sau Carmen là anh Greg Douglas. Đúng rồi. Sau đó là Anthony. Đấy. Thì mình cũng cứ nghĩ là sẽ là một expat và mình sẽ người nước ngoài tiếp tục cái vị trí EM. Nhưng mà nó thay đổi như vậy và bản thân mình cũng rất là bất ngờ. Thì làm từ 2012 là đang khoảng 1 năm gọi là acting. Thì sau đó 2013 thì bắt đầu chính thức là GM.
Ông Eric Merlin là một trong những người Pháp và được cộng đồng người Pháp ở Việt Nam này đánh giá rất cao. Là người thông minh, nhanh nhẹn và người có tâm. Đúng rồi. Nhưng rõ ràng là trong trường hợp này thì ông ấy quá sắc sảo và đã chọn đúng người luôn cho cái khách sạn này, đúng không? Nhưng anh cũng là niềm tự hào cho người Việt Nam, bởi vì anh là người đầu tiên làm tổng giám đốc của một khách sạn 5 sao, mà khách sạn này lại có một cái bề dày lịch sử rất là thích, đúng không? Toàn khách xịn sò cao cấp ở đây. Đúng rồi. Trở lại về cái chuyện với ông Eric Merlin thì nói chung là cũng không phải là gặp ông nhiều, mà phần lớn là mỗi lần ông ra đây thì cũng họp hành này kia, rồi mình cũng hay là cái người trung gian ở giữa. Thì thật sự thì anh cũng biết là cái mối quan hệ giữa chủ đầu tư người nước ngoài và chủ đầu tư người Việt Nam thì đôi lúc nó có những cái khúc mắc nhất định. Và mình vô tình là cái người ở giữa để làm sao mình có được một cái dung hòa tốt nhất. Và cũng do đấy là ông rất là quý. Và cái lúc mà ông tiến cử mình thì tất cả những cái người trong phòng họp là đều gọi là mắt chữ A mồm chữ O cả. Đấy. Và cũng thêm một cái nữa thì như anh cũng biết là 2017 thì ông Eric ông nhượng lại cái khách sạn cho chủ đầu tư người Nhật. Và ông có nói với mình, sau này ông mới nói, thì ông bảo là ta nhường và ta có nói với chủ đầu tư mới với một điều kiện là phải giữ ông Minh làm GM. Ông Eric ông rất là quý. Hơi bị được. Tại anh cũng có những cái mà để mọi người rất tôn trọng, rất quý và muốn giữ ở lại. Anh cũng là một gọi là gì? Value access cho Azerite Lagesdang. Vâng, thật sự thì mình luôn tâm niệm là mình làm việc với một cái gọi là nhiệt huyết, hết mình. Mình làm với cái khả năng của mình, và mình cũng hay làm sao để đào tạo các em, hướng dẫn kèm cặp để cho các em nó phát triển. Đấy. Và mình cảm nhận được á, là khi mà mình làm việc và mình gọi là đặt một cái trọng tâm là đào tạo cái lớp kế cận á, thì bản thân mình nó cũng được gọi là càng ngày càng vững về trình độ, về kiến thức, về cái hiểu biết chung. Đấy. Thì mình thấy là cũng là một cái nhắn nhủ cho các anh chị em trong ngành du lịch. Thông qua cái đào tạo, cái người đào tạo cũng tự phát triển bản thân mình, thì mình nghiệm thấy đó là một cái mình trưởng thành tốt hơn, vững vàng hơn. Nhưng mà còn được thêm một cái lợi nữa là tại vì công việc nó trôi chảy các bạn tốt, là anh sẽ giảm được bớt đi công việc gánh nặng, đúng không? Tối về ngủ ngon hơn. Đúng rồi. Nhưng quay lại là cái lúc mà ngày xưa khi bắt đầu anh làm ở Century rồi làm nhân viên chạy đồ đấy, thế thì anh nghĩ như thế nào, và lúc đấy anh có thấy vất vả không, hay là rồi anh có muốn bỏ cuộc không? Tại mình học đại học ra này, tất nhiên là xin việc thì khó, nhưng mà tự nhiên mình lại đi chạy bàn, thì anh thấy như nào? Thật sự thì ban đầu á, thì đúng là có, như anh nói, tức là mình cứ nghĩ mình sẽ là một giáo viên tiếng Anh. Nó hoành tráng. Nhưng mà đến lúc là đi vào làm công việc rất là cơ bản của một khách sạn thì cũng có nhiều lúc cũng rất là nản. Nhưng mà sau một thời gian á, thì cũng thấy nó cũng rất là thú vị, và mình cảm thấy cũng gọi là thích được. Như có nói với anh thì hồi đấy là Century là một trong những khách sạn hàng đầu của Việt Nam. Và chắc anh em trong nghề thì biết cái thời kỳ đấy làm du lịch nó cũng rất là vui. Khách thì nó rất là, nó chưa có đại trà như bây giờ, nhưng mà nó gọi là khách chất lượng, chất lượng, nhưng mà nó cũng gọi là, gọi như anh em mình hay nói đùa với nhau là gà đấy. Ví dụ mình làm lễ tân, có những khách mình chỉ cần đưa nó lên phòng nó bó tới 50 đô, 100 đô,
Không khéo nhiều thời kỳ đấy tiền lương của mình đúng không? Đúng. Thời kỳ đấy mà đưa lên một khách lên phòng mà nó đưa từ $100 là coi như là mừng hết lớn. Thứ hai nữa là hồi đấy thì Century có cái buffet buổi tối, là mình sau cái thời gian là làm gọi là cái nhân viên chuẩn bị buffet rồi đứng buffet thì nói chuyện với khách rồi là giao lưu với khách, xong rồi thì cuối buổi thì tan ca thì anh em lại rủ nhau đi ra ngoài quán ngồi nói chuyện rồi là uống, rồi là thậm chí là đi quầy bar, rất là vui. Đấy. Và cũng chia sẻ thêm một tí là cũng gặp người yêu đầu tiên ở đấy và bây giờ là bà xã. Đấy. Thế là trong các chương trình Arrival Podcast trên kênh Hotel Việt Nam này có rất nhiều các cặp đôi đã gọi là gì nhỉ, kết duyên, bén duyên rất là hay, như bạn Trung của khách sạn Sheraton mà cũng người Việt Nam mình đầu tiên làm bếp trưởng của khách sạn Sheraton, rồi phụ trách cả làm giám đốc ẩm thực, hoặc là rồi có một bạn Dương là chủ của nhà hàng Michelin cũng tương tự như thế. Rồi bây giờ lại đến anh nhỉ? Tại đây thì cái ngành của anh em mình thì thật ra thì cũng khá vất vả. Và anh em đồng nghiệp trong ngành thì hiểu nhau và nó dễ gọi là có cảm tình với nhau. Thế là Century là bước đầu tiên của anh vào nghề, chập chững vào nghề, nhưng bắt đầu anh cũng đã học hỏi được, tích lũy được kinh nghiệm, và sau đấy anh chuyển sang bên Emperor, bên khách sạn của anh Đức. Thật ra thì như có nói với anh là Century là cái liên doanh với tập đoàn Century ở Hồng Kông. Và cái thời kỳ mình vào làm đấy thì Hồng Kông nó đưa sang nguyên một cái team là trưởng bộ phận, các bộ phận đều là người nước ngoài, Hồng Kông, Philippines, Anh. Thì mình cũng học hỏi được rất là nhiều. Rất nhiều đấy đúng không? Thì cũng có thể nói đấy là một cái nền tảng để bây giờ mình có được những cái kỹ năng, những cái kiến thức để mình phát triển bản thân. Nhưng mà trở lại thì vui thì có, hứng thú cũng có, nhưng mà cũng rất là vất vả. Và cái team như có nói với anh từ Hồng Kông đó thì họ làm việc nó rất là nghiêm túc, rất là chuẩn. Thậm chí hồi đấy là anh biết nhân viên mà chỉ cần mà đứng mà dựa cái hông vào một cái thành bàn thôi là nó cũng nhắc rồi. Đúng rồi, cái tư thế mà tác phong phải chuẩn chỉnh. Và một cái duyên nữa là có thể nói nó bổ trợ cho mình trong cái việc phát triển đó, là cái Vitos, VTCB. Đấy. Thì mình được cử đi học cái lớp trainer của dự án của EU đấy. Thì mình có thể nói là cái bộ tài liệu đào tạo của Vitos, của VTCB đấy rất là tốt. Các cái tiêu chí rất là đầy đủ, rất cụ thể. Và qua đó thì mình mới nắm bắt được tất cả những cái quy trình, những cái chi tiết nhỏ để làm sao mình có được một cái dịch vụ hoàn hảo nhất. Và khi mình vừa học xong cái đấy thì lúc chuyển sang Imperial Hotel thì mới là assistant FOM thôi. Nhưng mà cái ông FOM thì ông lại giao cho mình hết. Từ khi set up, từ khi đấy là khách sạn tuyển dụng là chuẩn bị mở cửa. Từ khi set up cho đến tuyển dụng nhân viên, cho đến đào tạo nhân viên thì ông lại giao hết cho mình. Thì trở lại là mình phải đứng mũi chịu sào, đứng ra lên chương trình kế hoạch đào tạo nhân viên. Vì ông nói mày làm đi đúng không? Mày có cái trainer thì mày làm đi. Đấy, mà nhớ đấy thì mình thấy là trở lại là cũng là một cái để mình nắm vững hơn về cơ hội tốt cho mình, chuyên môn nghiệp vụ và để mình củng cố cái
kiến thức vừa mới học xong áp dụng luôn. Thì nó cũng là một cái rất là hay. Rồi sau đấy thì sang đây làm FOM thì ở đây thì cái GM trước thì cô Carmen như anh có nói thì cô cũng rất là kỹ tính. Cô là người Đức và nếu có thể nói thì cô cũng khá là gọi là khét tiếng ở Việt Nam về cái kỹ tính và chi tiết. Cho nên là khi làm việc với cô thì mình cũng phải nhìn trước ngó sau và phải thực sự là cẩn thận, cũng như làm sao để anh em trong bộ phận cũng phải nghiêm túc, chỉn chu. Đấy, thì có thể nói là cái trong ngành dịch vụ khách sạn của mình nhé, thì qua cái kinh nghiệm bản thân, qua những gì mình trải nghiệm thì mình thấy là ở những cái level quản lý trở lên thì anh phải chăm chút từng ly từng tí một để làm sao cái không gian, cái con người cho đến cái sản phẩm dịch vụ mình đưa ra nó phải tốt nhất có thể. Thì mỗi thứ nó cộng lại một tí. Trong các đời của GM mà trước thời anh đấy mà làm ở La Résidence này đấy, thì ngoài chị Carmen ra này, chị là người rất là nghiêm khắc, nghiêm túc. Tại Khánh cũng hay nhiều khi hay buôn, hay nói chuyện với chị đấy. Khánh thấy chị đấy rất là xông xáo. Chị cũng rất chịu khó đi chợ, đi kiếm các cái nguồn thực phẩm, đúng không? Và chị mặc cả cũng giỏi nữa, đúng không? Đúng rồi. Người Đức mà anh rất là tiết kiệm và rất là gọi là hand on, tức là thậm chí là khách đông là chị xuống chị phục vụ, chị clear bàn luôn. Đấy, kể cho vui. Mình hồi làm FOM ở đấy thì mình lại có cái lưng hơi yếu. Mà mỗi lần khách đoàn đến thì chị hùng hục, chị xách hành lý thì mình cũng phải xách theo. Xách theo đến tối về là có như ê hết cả người không theo nổi. Đấy thì thế xong rồi cái tay phải bảo chị chứ tôi cũng muốn xách như bà nhưng mà tôi bị đau lưng chứ không có lý do gì. Thì mình cấp dưới đó bây giờ bà gọi là như nói với anh ấy, khét tiếng mà nhân viên cũng là sợ một phép. Chị đi làm ở các nơi cũng đều được mọi người đánh giá rất là tốt. Anh học được Carmen cũng nhiều thứ, thì ngoài Carmen ra thì những GM khác anh có học được điều gì của các bạn ấy không? Anh có tâm đắc cái gì của các bạn khác không ạ? Tất nhiên thì mỗi người thì nó có một cái cách quản lý khác nhau và có một cái tính cách khác nhau. Thì cụ thể thì với những cái GM mình đã làm thì mình thấy Carmen thì anh em mình đã nói rồi. Đến anh Craig Douglas, anh đấy thì bây giờ hình như cũng đang ở Việt Nam và cũng nằm trong cái board advisory board của Vietnam Tourism ấy. Bây giờ anh đang làm bên Vina Capital. Cũng rất là giỏi. Anh nhìn thì người đô to, đi đứng thì có vẻ thong thả chậm rãi, nhưng mà anh nhìn báo cáo, nhìn các con số, anh chỉ nhìn một cái là anh thấy cái chỗ sai liền. Dân tài chính, chuyên gia, mình ngồi mình làm cái báo cáo, mình kiểm tra lui kiểm tra tới, đưa lên anh nhìn khoảng 2 phút rồi anh bảo chỗ này sai. Đấy, tức là mỗi người nó có một cái cách làm việc khác nhau. Và anh ấy thì lại quản lý theo một cái cách là giao cho các trưởng bộ phận. Ví dụ như cô Carmen thì khi mà có một đoàn lớn check-in là tất nhiên là cô phải đến, cô đứng, cô chào. Thì anh Craig thì lại không như vậy. Anh giao cho trưởng bộ phận này phải chào, phải lo không làm sao cho nó tốt. Đấy. Ví dụ như vậy. Đến anh Anthony thì là một GM người Anh khá trẻ. Hồi đấy mình làm với em thì anh mới khoảng hơn 30, 31, 32 gì đấy, nhỏ tuổi hơn mình nhưng mà thông minh và rất là sáng tạo, có những ý tưởng ABC đưa ra thì cái nào nó cũng rất là hấp dẫn, rất là thú vị. Và anh là
dùng người cái cách là làm việc với anh là lúc nào mình cũng cảm thấy có một cái gọi là nói khí thế thì nó hơi quá, nhưng mà mình trong một cái tâm nó thế có năng lượng đúng không? hồ hởi, năng lượng tốt. Và anh luôn mở ra những cái cơ hội cho mọi người, kể cả từ nhân viên cho đến cấp quản lý cho đến cấp cao hơn. Thì anh nghĩ ra những cái cách để cho mọi người cảm thấy là họ đang được định hướng để thăng tiến. Đây là một cái motivate mọi người rất giỏi. Mình thấy anh rất là giỏi. Thì với mỗi GM thì mình cũng ghi nhận, học hỏi mỗi người mỗi tí và kết hợp với cái cách của mình. Thì ở đây thì mình với anh em nhân viên như người trong nhà. Thì thứ nhất là như anh cũng nghe là mình làm ở đây từ 2007 FOM, rồi đến lúc lên GM từ 2013 đến bây giờ thì cũng gọi là hơn 10 năm rồi. Và mình cảm nhận được là anh em nó cũng rất là quý, vì mình sống với anh em thì mình luôn tâm niệm là tạo ra một cái môi trường làm việc tốt nhất, công bằng nhất, và cũng mở cho các em cái cơ hội để họ thăng tiến. Thì lúc nãy nói bên lề thì anh cũng có chia sẻ là người Việt mình thì hay có cái quan hệ rồi cản nể này nọ. Thì mình tất nhiên là mình là người Việt thì phần nào mình cũng phải có những cái đó. Nhưng đối với mình thì khi cư xử với nhân viên thì mình tạo ra một cái môi trường cạnh tranh lành mạnh, để mọi người thấy là nếu mình làm việc với cái nỗ lực, với cái tâm huyết, với cái tố chất của mình thì sớm hay muộn mình sẽ được ghi nhận. Đấy, thì mình luôn luôn tâm niệm và cũng cùng với các trưởng bộ phận để làm sao các bộ phận đều có cái môi trường làm việc nó theo cái kiểu lành mạnh như vậy. Thì chính vì thế mà Khánh nghĩ là ở Asia Airlines Đăng này có rất nhiều các nhân viên gắn bó đây rất lâu đời rồi đúng không? Làm rất nhiều năm rồi đúng không? Thậm chí có thể là nhiều năm hơn anh đúng không? Nói về con người thì trước hết thì có thể nói là mình cũng gọi là may mắn có được một đội ngũ làm việc rất là tốt, hết mình và vui vẻ, thân thiện. Thì đấy là cái bản chất của người Huế. Có thể nói là người Việt Nam mình thì ở đâu cũng vậy, cũng rất là vui vẻ, thân thiện, dễ mến. Nhưng mà chắc không ít người đồng ý là người Huế là một trong những nhóm người mà có thể nói là cái mức độ thân thiện, cởi mở, vui vẻ, niềm nở rất là tốt. Thực tế là trên những cái trang đánh giá phản hồi của khách ấy, với du lịch, ví dụ như cụ thể nhất là TripAdvisor, rồi Google Review, thì nếu như ai chịu khó ngồi đọc khoảng 10 cái comment ấy, thì cũng phải đến 8 cái, 9 cái nhắc đến nhân viên. Thì đấy là một cái điều mà mình có thể nói là tự hào. Thì trở lại về cái để có được cái đấy thì mình nghĩ cũng là một phần là anh em nó gắn bó lâu, và cái dịch vụ, cái tay nghề nó ổn định. Cụ thể là có những cá nhân là làm như anh nói lâu hơn mình, thậm chí là lâu hơn gấp đôi. Vì cái lịch sử của khu nhà này ấy, thì chắc anh cũng đã nghe, nó được xây từ những năm 1930, thuộc cái thời Pháp thuộc, thì từng là cái gọi là vừa là nơi ở vừa là nơi làm việc của cái ông gọi là toàn quyền khu vực miền Trung. Thì do vậy nó có tên là La Résidence, bắt nguồn từ đấy. Và sau khi
năm sau 1975 Việt Nam thống nhất thì nó được ủy ban và tỉnh ủy tiếp quản, sử dụng nó như một cái nhà khách của tỉnh. Thế thì khoảng năm 78, 79 gì đấy là có một số nhân viên đã bắt đầu phục vụ ở cái tòa nhà này. Thì hiện tại là vẫn còn một cái anh đang làm trường bảo vệ, anh làm từ thời kỳ đấy, là từ khoảng trước năm 1980 cho đến bây giờ. Cũng giống như Metropole là các anh chị ngày xưa làm từ thời khách sạn Thống Nhất. Sau Thống Nhất xong thì Accor vận hành quản lý là Metropole. Thế là từ thời bao cấp, thời của nhà nước chuyển sang của giai đoạn mới. Và ở đây Lakisdang cũng như thế. Anh là có bao nhiêu nhân viên tất cả? Hiện tại thì khách sạn có 180 nhân viên. Sau cái lứa mà các vị tiền bối đấy thì 2005 là cái năm gọi là grand opening của Lakisdang. Thì cái lứa nhân viên mới tuyển thì hồi đấy là 2005 thì cũng chủ yếu là tuyển các học sinh sinh viên mới ra trường. Thì hiện tại bây giờ thì các bạn đấy cũng hầu hết đều nắm giữ những cái vị trí chủ chốt của khách sạn ở đây. Nói ví dụ như bạn Executive Chef Nguyễn Đông Hải thì bạn cũng bạn là cái học sinh cái khóa bếp của trường du lịch Huế, khóa đầu tiên. Và khi ra trường thì bạn đâu khoảng 2000 mấy đấy thì bạn đã làm với công ty. Nhưng đến 2005 thì khi mà trở thành Lakisdang thì bạn cũng là một nhân viên bếp bình thường thôi. Và bây giờ thì bạn là bếp trưởng và rất là tốt. Có thể nói cũng là một cái tương tự như của bản thân Minh vậy. Vì bạn cũng làm với những cái đầu bếp expat nước ngoài. Thì bên cạnh GM là người nước ngoài trước 2012 thì các đầu bếp, các trưởng nhà hàng cũng đều là expat hết. Thì do vậy là trở lại cái trường hợp bạn Hải thì bạn cũng làm việc với các đầu bếp mỗi người khoảng 2 năm. Thì từ 2005 thì chắc bạn cũng phải làm ở dưới khoảng 4 đến 5 bếp trưởng người nước ngoài. Và bạn cũng nắm bắt được những cái thế mạnh của mỗi vị đầu bếp. Và bây giờ tổng hòa lại thì bạn là một cái bếp trưởng mà có thể mình cảm nhận được là trong những đầu bếp giỏi nhất Việt Nam mình. Bạn đã từng được mời đi làm gọi là guest chef ở Hồng Kông Jockey Club, là một cái trường đua lớn nhất thế giới, trường đua ngựa lớn nhất thế giới, và được mời đi 2 lần. Đấy, chứng tỏ là họ rất là tín nhiệm. Thế thì chắc là sau này ekip của mình sẽ phải quay lại đây, mình sẽ bảo bạn Hiệp là sẽ làm một chương trình riêng với bạn, với Chef Hải đấy nhờ. Nhưng mà Chef Hải đấy là chuyên làm đồ Âu hay đồ Á, hay là tất nhiên là các chef thì người ta làm được cả đồ Âu và Á, nhưng bạn ấy mạnh về cái gì ạ? Nếu muốn nói về mạnh thì cụ thể cái menu của khách sạn đấy thì mình có thể gọi là fusion. Nhưng mà cái fusion ở đây thì nó tùy vào cái đối tượng khách nữa anh. Ví dụ ở đây là phần lớn các cái đối tượng khách đến từ Mỹ và các nước châu Âu. Cụ thể là Mỹ là nhiều nhất, rồi đến Anh, đến Úc, rồi Đức, Pháp, Thụy Sĩ, Tây Ban Nha, đấy, tức là cái nhóm đấy. Thì mình fusion thì chắc mọi người cũng hiểu là mình dùng những cái thực phẩm chính khá quen thuộc với khu vực Âu Mỹ. Mình kết hợp với một số cái sản vật địa phương, gia vị, các đồ của địa phương, gia vị, các đồ ăn kèm. Và mình có thể là
pha chế với cái gọi là cách nấu nướng địa phương để đưa đến cho khách một cái trải nghiệm mới, tức là nó khá có cái phong vị địa phương nhưng nó cũng không quá xa lạ với Âu Mỹ. Thì có thể nói ở đây nhà hàng cũng rất là thành công trong cái việc đưa ra cái fusion menu như vậy. Thì với không gian này thì chắc anh cũng thấy một cái fine dining với cái fusion menu khá cao cấp thì cái cảm nhận của khách hàng họ đánh giá cũng rất là tốt. Trở lại thì về cái vận dụng kết hợp giữa cái địa phương và những cái không quá xa lạ với khách Âu Mỹ thì mình có thể nói ví dụ như cái món bún thịt nướng ở Huế thì chắc anh cũng đến Huế nhiều lần, chắc anh cũng phải thưởng thức bún thịt nướng Huyền Anh rồi, phải không? Nghe em đã thấy hấp dẫn. Thì bún thịt nướng Huyền Anh thì khách người Việt thì đến Huế thì chắc chắn là sẽ được giới thiệu đến đấy. Thì nó là thịt heo nướng với bún, với rau sống, với lạc, ở Huế mình gọi là đậu phụng ấy. Và cái nước sốt, thì nước sốt là có nước sốt chua ngọt và nước sốt đậu phụng. Thì ở đây ấy, thì mình cũng về cơ bản nó cũng ra như vậy. Nhưng mình dùng thịt bò chất lượng cao cấp hơn. Đấy. Và khi thưởng thức thì khách nó thấy cái bò này ta vẫn thường ăn ở nhà, nhưng mà được pha chế nấu nướng theo nhưng rất lạ thì khách rất là khác, rất là lạ và rất là ngon. Cái quan trọng là rất là ngon. Xong có một cái nữa là thích hơn là thấy vệ sinh hơn, an toàn hơn, không phải lo lắng gì cả, đúng không? Thế thì trở lại thì các cá nhân làm việc ở đây thì xếp Hải là một điển hình thôi. Còn những vị trí khác, ví dụ như là trưởng lễ tân, trưởng buồng, trưởng nhà hàng thì cũng đều là các cái lớp các em bắt đầu từ cái bậc kế cận đi lên thấp nhất từ 2005 đến bây giờ. Thì chắc trong ngành thì anh cũng biết là các khách sạn cao cấp 5 sao thì các vị trí trưởng thường là người vùng khác đến. Nhưng mà đây thì có thể nói 100% là người Huế. Từ đang làm với Accor chuyển sang Azerite thì anh thấy có khó khăn vất vả, có challenge gì không ạ? Cái thời kỳ chuyển đổi thì có thể nói cũng khá nhiều cái challenge. Vì làm với Accor thì quen rồi, biết rồi, nó có một cái hệ thống khá tốt về quản lý, về sale, về quy trình, về training. Thì Azerite thì có thể nói là một cái thương hiệu khá mới. Cụ thể thì ông Adrian Zeka sau khi ông rời Amman thì ông xây dựng một công ty mới với thương hiệu mới và những cái thương hiệu mới. Thì cái tổng thể là tập đoàn quản lý khách sạn gọi là Azotels, và trong Azotel sẽ có những cái brand khác nhau, và Azerite là một trong những cái brand đầu tiên của ông Adrian Zeka với Azotel. Hiện tại thì ở Việt Nam có 3 cái. Azerite Cần Thơ rất đẹp, Khánh đã tới đúng không? Vâng. Và Azerite Cây Gà đúng không? Và đây thì như có nói thì nó khá mới, và cái sự hình thành nó đang gọi là trên con đường phát triển và định hình. Cho nên có những cái nó cũng chưa có được đầy đủ lắm. Cho nên là khi mà mình chuyển về với Azerite thì
gần như là mình phải làm toàn bộ, từ quy trình cho đến đào tạo nhân viên, cho đến sales. Tất nhiên thì có sales, corporate sales, họ cũng hỗ trợ cho mình cũng rất là tốt. Nhưng mà nó cũng chưa thể so sánh được với những tập đoàn có hàng nghìn khách sạn trên thế giới. Và trở lại thì cũng là một cái may mắn, thì mình có một cái team rất là vững. Và nối tiếp cái lúc trước mình trao đổi là về cái team ấy. Thì khi mà các anh của AGI vào, thì trước khi họ làm các cái thao tác, các cái công việc để mà chuyển đổi, thì họ cũng đến để trải nghiệm, để thử dịch vụ các thứ. Thì họ thấy cái team của mình rất là tốt, và họ xem mình như là một cái mô hình mẫu cho các cái AGI khác. Và thậm chí là một số các cái vị trí chủ chốt của mình cũng đã được gửi đi các cái AGI khác để hỗ trợ. Và nói về những cái challenge thì rất là nhiều. Cụ thể là cái thời kỳ chuyển nhượng là khoảng 27-28, thì nó lại là trong cái giai đoạn là nâng cấp sửa chữa. Thì mình không đóng cửa khách sạn hoàn toàn, vì mình có 3 khu. Khu ở giữa, khu hai bên. Thì mình khu ở giữa thì gần như là được giữ nguyên trạng. Mình chỉ thay đổi màu sắc và cái upholster, rèm, ghế, nệm các thứ, cho nên cũng không có ảnh hưởng nhiều lắm. Còn hai khu hai bên thì thay đổi khá nhiều, như có nói với anh là gần như là bóc ra làm lại hoàn toàn. Nhưng mà mình làm từng khu một, cho nên vẫn mở cửa đón khách. Đó cũng là một cái khó khăn. Nói chung là làm sao để vừa sửa chữa, vừa nâng cấp, mà vừa phục vụ khách. Bởi vì khách của Lucky Đăng này cũng thực ra phải nói đúng là khách xịn sò, đúng không? Vâng, đúng họ rồi. trả tiền cao để họ mong muốn là tôi phải được một cái dịch vụ rất tốt, sản phẩm rất tốt, tôi không muốn bị ảnh hưởng bất cứ cái gì trong giai đoạn ở đây, đúng không? Đúng rồi. Như anh nói thì với cái đối tượng khách thì có thể nói là cái khách cao cấp nhất trong các cái đối tượng khách đến Việt Nam mình. Trong cái hành trình từ Bắc vào Nam thì có thể chia sẻ với anh là cái khách của mình ở đây thường họ đi từ Hà Nội vào. Thì Hà Nội thì họ sẽ ở Sofitel Legend Metropole Hà Nội. Vào đây thì ở đây. Vào đến Đà Nẵng, Hội An thì họ ở Four Seasons từ Nam Hải. Vào Sài Gòn thì họ ở Park Hyatt. Đấy, thì đối tượng khách như vậy họ sẵn sàng chi trả đỉnh nhất ở Việt Nam, đúng không? Và tất nhiên là họ cũng yêu cầu là dịch vụ và không gian là phải hoàn hảo. Nhưng mà cũng may mắn là với cái đội ngũ, với nhân viên ở đây thì mình cũng đã handle được. Cũng tất nhiên cũng có đây đó một số cái ý kiến phàn nàn kêu ca, nhưng mà phần lớn thì vẫn rất là hài lòng. Thì có thể nói là cái mức độ hài lòng, cái sự ghi nhận của khách hàng, của đối tác, của các cái cơ quan báo chí trong và ngoài nước thì là ghi nhận rất nhiều. Có gì tí nữa anh em mình chia sẻ thêm về cái đấy. Trở lại về cái challenge thì bên cạnh cái việc nâng cấp sửa chữa xong, thì vừa mới nâng cấp sửa chữa xong khoảng trong năm 2019 mới chạy được có mấy tháng thì bắt đầu Covid thì nói thật là chắc là toàn thế giới chứ không riêng mình. Nhưng mà đúng là nghĩ lại thì có thể nói là vượt qua được nó là cả một cái gì đó bây giờ mình cũng khó tin. Vì khoảng tháng 1, tháng 2 của 2020 thì vẫn còn khách, nhưng đến tháng 3, tháng 4 trở đi thì gần như là không có khách. Và đến
khoảng gần 2 năm. Hầu như thì đôi khi chỉ có 1-2 phòng khách ở. Đấy. Thì cái khó khăn của Covid thì nói ra thì chắc là bây giờ ai cũng còn rất là ấn tượng. Nhưng mà để vượt qua thì bản thân mình cũng như anh em cũng đã phải rất là nỗ lực. Một số thì phải nghỉ không lương, một số thì nhận lương ít lại. Nhưng mà một cái việc linh hoạt trong thời kỳ dịch bệnh thì mình đã đưa ra một cái kế hoạch là làm những cái dịch vụ phục vụ cho khách địa phương. Cụ thể là mình làm một cái xe bánh mì để ngay gần sát đường, khu vực bán cho người đi qua đường, để bán cho người đi qua đường. Và cái hiệu bánh mì của La Di Đăng hồi đấy cũng khá nổi tiếng, được rất nhiều khách địa phương thích, và thậm chí có những người bảo là ăn mà ghiền. Lần đầu tiên được ăn cái chất lượng bánh mì của 5 sao nó tốt như thế mà giá cả lại rất hợp lý, đúng không? Đấy. Trước kia đâu có cơ hội, tại vì mua đâu phải là rẻ, có đúng không? Đúng rồi. Đấy thì những cái thời kỳ mà không, nhà hàng không cho mở cửa rồi là bàn cách nhau mấy mét đấy, thì mình mở cái bánh mì thì khách địa phương họ rất là ghi nhận. Tiếp sau đó thì khi mà đã hết cái gọi là ngăn sông cấm chợ, ngăn cấm mở cửa này rồi thì vẫn chưa có khách. Thì mình lại đổi cái Quầy Ba thành giống như một cái quán cà phê ăn sáng, cũng phục vụ khách địa phương. Thì anh em cũng vượt qua được. Đấy. Còn về cái việc trở lại cái thương hiệu Azrai thì nói là khó khăn thì cũng có, nhưng cũng có những cái gọi là thế mạnh. Vì ông Adrian Zeka thì ông cũng là một huyền thoại trong ngành khách sạn resort. Tuy là rất lớn tuổi nhưng mà ông vẫn còn rất là sốc phác, và cái vision, cái tầm nhìn của ông còn mình cảm thấy rất là nể. Cái sản phẩm mà ông đưa ra thì cái định hướng thì có thể nói là nếu so sánh với Aman thì nó hơi khập khiễng, nhưng mà phần nào thì nó là một cái mô hình khách sạn, dịch vụ, resort cao cấp, sang trọng, nhưng mà nó sẽ ở một cái mức mà nhiều người có thể tiếp cận được, sử dụng được. Nói ví dụ như Aman thì họ bán một đêm phòng cũng đâu tầm khoảng trên dưới 1.000 đô. Thì Azrai thì cũng định hướng khoảng tầm trên dưới 300 đô. Thì cụ thể trong cái thời điểm ban đầu mở ra thì cũng trong tầm khoảng 250 đô. Thì trở lại là đối tượng khách thì nó rất là cao cấp, rất là sang trọng, và cái sự đòi hỏi cũng rất là lớn. Kỳ vọng của khách rất lớn, kỳ vọng rất cao. Thì nói ví dụ như ở Huế đây thì có 5 cái khách sạn 5 sao, nhưng mà giá của mình hiện tại bây giờ thì cao nhất cũng phải hơn gấp đôi các khách sạn 5 sao khác. Nói ví dụ như mình đang bán khoảng tầm 250, thì các khách sạn khác họ bán đâu tầm khoảng 80-90 đô. Đấy. Thì trở lại là người Việt mình hay nói là tiền nào của nấy. Cho nên là các đối tác, các cái DMC của trong nước cũng như ngoài nước thì họ có thể nói họ cũng đã ghi nhận, cũng đã tin tưởng rất là nhiều. Và đối với những cái nguồn khách cao cấp sang trọng, có cái đòi hỏi cao thì họ đều đưa về đây. Tôi nghĩ khách người ta chấp nhận để trả cái giá cao không những chỉ vì cái chất lượng dịch vụ tốt, cái sản phẩm ở đây tốt, nhưng người ta còn chấp nhận nữa là bởi vì đây nó có một cái văn hóa, một cái bề dày lịch sử,
từ ngày xưa, đúng không? Khách sạn này được xây dựng từ năm 1930, rồi từ những cái kiến trúc kiểu Art Deco, đây cũng là một cái rất là đặc biệt. Để cho đặc biệt là người Pháp họ sẽ rất thích, đúng không? Chính vì vậy mà khách sạn này cũng là một trong những nơi mà có rất nhiều các nhân vật nổi tiếng đến đây, đúng không anh Minh? Vâng, đúng anh rồi. Có thể kể cho khán giả của kênh Hotel Việt Nam biết được. Đây cũng là cơ hội để anh quảng bá đấy. Vâng. Thì như có nói với anh ấy thì là cái khách sạn dẫn đầu trong khu vực. Cho nên là thứ nhất là các cái khách state visit, tức là những cái vị nguyên thủ quốc gia, chính khách mà đến theo cái quan hệ ngoại giao thì cũng đều đặt ở đây. Và kể cả những cái khách celebrity mà họ đi nghỉ ngơi thì họ cũng đặt ở đây. Nói về các chính khách nguyên thủ quốc gia thì có thể điểm đặc biệt nhất là vợ chồng Nhật Hoàng đầu năm 2017 đã đến ở Huế, ở tại đây, và họ rất là thích. Và cũng đôn tiền thì cũng xin kể với anh là vợ chồng Nhật Hoàng thì rất là dễ thương, nhẹ nhàng. Nhìn ngoài thì chắc là ai cũng tưởng là khó tiếp cận. Nhưng mà khi ông bà ở trước khi đi, ông nhờ mình là gọi đại diện mỗi bộ phận 2 người lên để ông bắt tay ông cảm ơn. Thì đối với người Nhật mà được gọi là đứng gần thôi, đứng gần Nhật Hoàng đã là một cái vinh dự rất là lớn lao. Mà ở đây anh em nhân viên được được Nhật Hoàng mời lên cảm ơn và bắt tay. Bên cạnh đấy thì có thể điểm đến là một số các vị tổng thống các nước, ví dụ tổng thống Brazil, nguyên tổng thống Ukraine, nguyên tổng thống Hy Lạp, nữ hoàng Margaret II của Úc, thủ tướng Pháp, thị trưởng Paris. Đấy thì còn nhiều cái tên khác nữa. Còn về các celebrity thì có thể kể đến đặc biệt là có Anthony Bourdain. Người Việt mình cũng khá quen thuộc với cái tên của ông. Ông là từng ngồi ăn bún chả Hà Nội với Obama. Có Danny DeVito là một diễn viên hài nổi tiếng của thế giới. Có Colin Farrell là cũng là một đạo diễn phim nổi tiếng người Mỹ. Đấy thì cái danh sách thì cũng rất là dài, rất là nhiều. Và có thể nói là các vị đấy sau khi ở thì đều để lại những cái lời khen ngợi rất là tốt. Đặc biệt là thứ nhất là họ ghi nhận cái sự hiếu khách, cái sự tận tình của đội ngũ nhân viên. Thứ hai là họ ghi nhận cái sự gìn giữ được cái không gian, cái ambience của một cái khách sạn rất là thanh lịch, trang nhã nhưng mà cũng ấm cúng. Thì như chúng ta thấy là cái Art Deco, cái kiến trúc Art Deco cái thời 1930, những năm 1930, 1940 thì nó rất thịnh ở châu Âu. Và cái đối tượng khách từ Âu Mỹ đến đấy thì họ khi họ bước vào đây thì họ gần như là có một cái vẻ ngạc nhiên thú vị. Bảo đến Việt Nam lại được tận hưởng một không gian Art Deco Colonial Charm như vậy. Đến rõ ràng một cái kinh đô ngày xưa của vua chúa phong kiến mà lại có một cái kiến trúc Art Deco như này, đúng không? Mà thì có thể nói là cái lịch sử của ngôi nhà, của khu nhà, và trong quá trình xây dựng, nâng cấp và sửa chữa thì từ chủ đầu tư cho đến ban giám đốc điều hành thì chúng tôi cũng rất là chú trọng đến cái việc làm sao để giữ được cái nguyên bản. Cụ thể nhất là khu nhà giữa thì nó gần như được giữ nguyên trạng từ khi xây dựng trong những năm 1930. Ví dụ như cái
cái cầu thang đi lên ở khu nhà giữa thì tìm lại những cái ảnh tư liệu thì nó đúng là nguyên trạng, nó không có gì thay đổi cả. Đấy. Và trong các cái căn phòng ở khu đấy thì có những cái phòng suite với những cái đồ gỗ trang trí nội thất thì mình đều cố gắng giữ cái nguyên bản của nó. Khi sửa chữa thì mình cũng làm sao để nó không bị thay đổi màu sắc, không bị thay đổi hình dạng. Đấy. Một cái nữa thì cũng có thể rất tự hào nói là cái Agile La Di Đăng Huế này nó rất hợp với cố đô Huế. Cái khách sạn và cái thành phố nó đi đôi với nhau rất là hài hòa. Ngay ở một cái bên sông, dòng sông Hương thơ mộng này, có những khách họ đến đấy, họ bảo với tôi là chỉ cần ngồi ở cái chỗ ban công nhà hàng đấy ăn sáng, nhìn ngắm dòng sông Hương với cái cột cờ Đại Nội và cái mái ngói của thành Nội xa xa là một cái trải nghiệm rất là khó quên. Đấy. Thì trở lại là cái khách sạn, cái thành phố, cái con người Huế, nó là một cái tổng thể hài hòa, nó làm nên một cái trải nghiệm thú vị, rất là thú vị. Và khách Âu Mỹ họ rất thích, họ rất là thích. Quay lại là các anh đã phục vụ rất nhiều các chính trị gia, nguyên thủ quốc gia, các ca sĩ, các nghệ sĩ nổi tiếng trên thế giới. Thì anh phục vụ có cái gì mà kỷ niệm anh nhớ nhất ngoài Nhật Hoàng gia này, thì có những đòi hỏi gì mà bọn anh rất khó để có thể đáp ứng được, hoặc có một cái kỷ niệm nào mà anh thấy anh muốn chia sẻ với những người đang làm trong ngành hoặc những người đang theo dõi kênh Hotel Việt Nam hay không ạ? Cũng có khá nhiều cái để kể, nhưng mà trong cái phạm trù thời gian của chúng ta thì tôi có thể kể một câu chuyện nhỏ về cái kỷ niệm với anh Anthony Bourdain, cái celebrity chef của Mỹ. Thì anh thì chắc là khá nổi tiếng trên toàn thế giới, và người Việt mình thì cũng khá là quen thuộc. Thì khi đến ở đây thì anh bảo là bây giờ làm sao để cho tôi thưởng thức một cái món nó thật sự là của Huế. Bởi vì trước khi mà trao đổi và ăn ở đấy thì anh cũng đã đi ra ngoài anh ăn các cái món ăn của dân dã. Là vì chắc anh cũng xem một cái số cái review, anh ngồi quán vỉa hè uống bia rồi là ăn cơm hến các thứ đấy. Thì mình mới suy nghĩ nói là bây giờ anh đi ra ngoài, anh ăn mấy cái món đấy rồi, mà bây giờ mình nghĩ như thế nào để có được một cái món mà anh thấy là vừa Huế mà vừa không phải những cái anh đã thưởng thức. Thì mình mới nói sếp Hải là bây giờ em tìm cho anh một cái món Huế, nhưng mà ít nơi ở ngoài có quán ở Huế bán. Thì Hải mới đề xuất nói anh làm cái cơm vắt hoàng gia. Đấy. Thì cơm vắt hoàng gia thì nó là cơm vắt của người Việt mình, thì nghe chữ cơm vắt thì chắc cũng quá quen thuộc. Hồi xưa cực khổ là cơm vắt với muối ruốc hay là muối mè, muối vừng gì đấy để mà đi ăn. Nhưng thực ra Khánh rất thích cái món này đấy. Nhưng mà Huế thì lại có một cái món gọi là cơm vắt hoàng gia. Vì nó có tới 9 cái loại muối khác nhau. Thì cơm vắt thì cũng giống như cơm vắt dân dã thôi, nhưng mà nó khác nhau ở cái 9 cái loại muối. Thì 9 loại muối hay là 9 loại gia vị khác nhau? 9 loại muối khác nhau. Tức là nó có ví dụ như là muối đậu, muối mè, ruốc, rồi là ruốc thì có ruốc thịt heo, ruốc cám mắm, rồi là thậm chí là ruốc thịt gà,
Đấy, thì nó có 9 loại khác nhau. Thì hôm đấy Hải làm ra cái món cơm vắt hoàng gia, và có làm thêm cái gọi là chè bột lọc bọc heo quay. Thì không biết anh Khánh đã thử chè bột lọc bọc heo quay của Huế chưa? Thế đầu tiên mình ngạc nhiên là tại sao lại bọc heo quay đấy, ngày xưa Đấy. khi ăn. Thì nếu mà nghe thì cũng rất là hơi khó tin đó. Nhưng mà ăn thử thì chắc là mọi người cảm thấy là nó là một cái sự tổng hòa rất là thú vị trong cái ẩm thực. Thì khi anh ngồi anh nhìn, anh Anthony anh nhìn cái mâm cơm vắt và chín cái xôi dish, bỏ các cái loại mắm ruốc khác nhau, muối khác nhau đấy, thì anh nói lần đầu tao thấy một cái món ăn nó vừa sắc màu và vừa lạ. Và khi anh ăn thì anh gật gù có vẻ rất là thích. Tại vì thật sự là các món ăn của người Huế thì thường nó đậm vị, đặc biệt là với các loại muối đấy nữa. Thì các cái đầu bếp mà nổi tiếng thế giới thì thường họ cảm nhận cái món ăn qua cái hương vị, và tất nhiên cái độ đậm nhạt hài hòa như thế nào thì anh ấy rất là khen. Và đến lúc mà ăn cái chè bột lọc bọc heo quay thì trước khi ăn thì mình có giới thiệu là trong này có thành phần như thế. Thành phần heo quay. Thì anh bảo là heo quay mà lại ngọt. để ta xem thử. Và khi ngậm vào trong miệng nhai thì anh bảo là cái suy nghĩ ta cảm tưởng là rất là khó để nó hài hòa với nhau được, nhưng khi ta nhai, ta ngậm, ta nuốt vào, đúng là một sự kết hợp rất là hoàn hảo. Vậy thì là một cái kỷ niệm nhỏ nhỏ như vậy với anh Anthony Bourdain. Điều đấy cũng nói lên là chef Hải rất đặc biệt, rất tài năng, và các anh phục vụ khách rất tốt để có thể đáp ứng được nhu cầu tất cả các khách mà đỉnh khác nhau. Thực ra khi nói đến La Gesizdang và bây giờ là Azeraya La Gesizdang thì sẽ phải nhắc đến một cái điều mà Khánh nghĩ là mọi nhân viên làm đây rất tự hào, đấy là các anh có được rất nhiều các giải thưởng. Ở ngoài Hà Nội có khách sạn Metropole, các giải thưởng rất danh giá, và ở đây Khánh nghĩ cũng không kém gì, có đúng không? Vâng, nếu mà nói về giải thưởng thì đúng như anh nói, tức là ở Việt Nam mình thì có lẽ là mọi người cũng ghi nhận là Metropole ở Hà Nội là một trong những cái khách sạn mà có cái bề dày cũng như cái uy tín rất là cao. Thì nếu như mà Metropole có tên trong một cái danh sách giải thưởng nào đó thì hầu như Azeraya La Gesizdang cũng nằm ở trong cái danh sách đấy. Thì có thể điểm một số cái uy tín nhất trên thế giới thì có thể nói là Condé Nast Traveler và Travel and Leisure là hai cái tạp chí lớn nhất của Mỹ. Nếu mà nói về lớn nhất của Mỹ thì chắc nó cũng là lớn nhất của cả thế giới. Rất uy tín. Vâng. Thì từ 2008 là khi đấy thì Condé Nast Traveler nó ra một cái danh sách gọi là hot list. Gần như là thời kỳ đầu của Condé Nast Traveler Award đó. Thì La Gesizdang đã nằm trong cái danh sách, cái hot list năm 2008. Sau đấy thì đến 2011 thì Condé Nast cũng đưa Azeraya La Gesizdang Huế vào top 20 khách sạn tốt nhất châu Á. Sau đấy có cách một vài năm, mà kể từ 2014 cho đến bây giờ, tức là trong khoảng 10 năm liên tiếp, năm nào cũng lọt vào danh sách của Condé Nast Traveler hết.
Có nghĩa là từ khi ông Minh này tiếp quản làm tổng giám đốc năm Đúng. 2013. Bây giờ anh nói tôi mình nhận ra đấy. Tức là từ 2014 cho đến bây giờ 2024 thì nó chưa công bố. Nhưng 23 là mình được rồi. Tức là từ 2014 cho đến 2023 liên tục năm nào cũng được bình chọn là có năm thì là top 20, có năm thì top 25. Thì cái giải thưởng nó thay đổi. Nhưng mình thì thường cũng nằm trong cái top nhưng mà anh là liên tục luôn, lên. không có ngắt quãng nữa, đúng mình không? Liên tục luôn, không ngắt quãng. Thì nhiều khi mình hay đi gặp các đồng nghiệp GM thì mấy ông ấy nửa đùa nửa thật, tao rất là ganh tị, tao chỉ mong có được một lần thế mà không có. Ở đây không biết mày làm thế nào mày có được liên tiếp. Đấy. Thứ hai nữa là Trevor Laser. Thì Trevor Laser thì cũng cách đấy tầm khoảng gần 10 năm á, thì nó có cái giải thưởng 500 khách sạn tốt nhất thế giới. Thì mình lọt vào đấy. Nhưng bẵng đi một thời gian hình như họ không tổ chức các giải thưởng của Trevor Laser nữa. Nhưng mà mấy năm trở lại đây thì có tổ chức lại. Và mình được vào một số năm khoảng từ 2015 đến bây giờ. Nhưng mà đặc biệt là 2023 và 2024 mới công bố gần đây. Thì Agile La Giang Huế được bầu chọn là trong danh sách Best Upcountry Hotel. Và mình đứng số 1 trong 2 năm liên tiếp. Tức là số 1 của Best Upcountry Hotel in 2023. Và vừa rồi mới công bố là số 1 của Best Upcountry Hotel in 2024. Quá xịn luôn. Ngoài ra thì có tạp chí The Time. Cũng là một cái tạp chí mà gọi là uy tín nhất thế giới. Thì cũng đưa La Residence vào năm 2017 là 50 khách sạn đáng đến nhất trên thế giới. Thì cái đó cũng là một gọi là kỳ tích. Đây là cái này quá được luôn đấy nhỉ. Đấy thì trở lại thì những cái giải thưởng khác nữa như World Luxury Award hay là của Forbes. Thì mình cũng có tên trong một số cái giải thưởng của họ. Nhưng mà có thể nói là mình cũng rất là tự hào liên tục được đứng trong cái danh sách các khách sạn tốt nhất của Golden Art Traveler cũng như là của Trevor Laser trong 2 năm gần đây nhất. Khánh nghĩ là bên anh đón tiếp và phục vụ các khách nói chung là khách cao cấp nhất đến Huế, rồi được nhận rất nhiều các giải thưởng như thế, cũng sẽ là một áp lực với anh trong hiện tại bây giờ kinh doanh bây giờ, đúng không? Đặc biệt nữa là Azrai đang hướng tới chất lượng càng ngày càng tốt hơn. Tại Khánh đã đến ví dụ như Azrai Cần Thơ, Khánh thấy cũng rất đẹp, chất lượng rất tốt. Rồi với Azrai Kê Gà cũng là một trong những sản phẩm mà cũng khá đặc biệt Việt Nam. Thế theo Khánh được hiểu, kinh doanh du lịch ở Huế đây hiện tại bây giờ cũng khá là challenge, cũng có nhiều các khó khăn và thách thức, đúng không? Làm thế nào để anh vẫn tiếp tục để cho khách sạn càng ngày càng đi lên tốt hơn, đảm bảo chất lượng dịch vụ và vẫn đáp ứng được với tất cả kỳ vọng và standard của Azrai và của chủ đầu tư, và đặc biệt là có các khách đến ở đây? Có thể nói đến cái sự khó khăn trước. Thì thứ nhất là cái điểm đến. Thì thành phố Huế có thể nói là cũng chưa được biết đến, chưa được nghe đến nhiều lắm đối với các cái khu vực các nước Âu Mỹ trên thế giới. Cụ thể là cái sản phẩm của Azrai La Giang Huế đây thì rất nhiều các anh chị em trong ngành về quản lý khách sạn cũng như là sale của khách sạn, khi họ đến đây họ ở
Thứ nhất là chắc chắn là họ rất là thích, họ có những cái trải nghiệm họ cho là rất là thú vị, rất là đặc biệt mà những nơi khác không có. Họ cứ nghĩ trong đầu đó chắc là khách sạn này là đông khách lắm. Nhưng khi mình chia sẻ là cũng chưa đông lắm thì họ nói lạ, sản phẩm đẹp như thế này, nổi tiếng như tốt thế. như thế này, tại sao lại chưa đông khách? Thì mình mới chia sẻ là cái điểm đến thì nó chưa được lan tỏa nhiều đến với các đối tượng khách hàng. Thì hiện tại thì chủ yếu cái nguồn khách nó vẫn phụ thuộc vào các hãng lữ hành. Họ chủ động họ làm lên các cái chương trình tour, họ đưa các khách sạn vào, trong đó có mình. Thì đặc biệt là đối với những cái đối tượng khách hàng cao cấp sang trọng thì với cái đòi hỏi cao thì họ đều đưa về đây. Nhưng mà trở lại cái khó khăn thì ngoài ra thì khách tự đến nó chưa nhiều. Có những khách họ đến họ trải nghiệm ở đây rồi, khi họ đi thì mình trao đổi với họ thì họ thường có một cái cảm nhận là hơi tiếc là không ở lâu hơn. Họ bảo nếu như mà tôi biết được là ở Huế có những cái giá trị như thế này, có khách sạn đẹp như thế này, có những cái trải nghiệm thú vị như thế này thì chắc tôi phải ở đến 5-6 ngày. Thì trở lại thì anh em ở trong ngành ở địa phương đây thì cũng tìm mọi cách để quảng bá, để giới thiệu cái điểm đến với các đối tượng khách hàng. Và cũng hay trao đổi đề xuất với chính quyền địa phương để làm sao mình có những cái kế hoạch cũng như có cái kinh phí tốt hơn để thực hiện cái công việc đấy. Còn cái vấn đề thứ hai thì làm sao để với những cái khó khăn như vậy mình vẫn duy trì, vẫn đưa được những cái sản phẩm, những cái dịch vụ tốt nhất đến với các đối tượng khách hàng khó nhất. Thì mình thấy nó cũng rất là đơn giản, tức là công việc hàng ngày. Từ bản thân giám đốc điều hành là mình, đến trưởng bộ phận cho đến các nhân viên, thì mỗi người chúng ta đều phải chăm chút cái công việc mà mình đang làm. Cái công việc của khách sạn, của nhà hàng thì nó rất là tỉ mỉ, thậm chí là có thể nói là còn hơn 100 con món. Nói ví dụ như là buổi sáng mình đi quanh một vòng, mình xem thử các em nó đã chùi các cái mặt bàn hết buổi chưa, hay là cái khăn ăn nó đã xếp ngay ngắn hay chưa. Thì bản thân mình là cái người cũng lâu lâu tất nhiên cũng dành thời gian để mà đi quan sát, nhưng mà cái quan trọng là làm sao để các cái vị trí kế tiếp họ thực hiện cái nhiệm vụ của mình, mà cụ thể là họ thay mình để kiểm tra, để đôn đốc, để chỉnh sửa, để làm sao để sắp đặt và các cái dịch vụ, các cái sản phẩm mình đưa ra nó ổn định, nó ở cái mức tốt nhất có thể. Thì mình có thể tự hào nói là một lần nữa mình có được một cái đội ngũ nhân viên rất là tốt, và một phần công sức của mình bỏ ra để các em có được cái kỹ năng, có được cái ý thức như vậy trong công việc hàng ngày. Cảm ơn anh Minh đã dành thời gian cho Arrival Podcast, kênh Hotel Việt Nam, chia sẻ những cái kinh nghiệm, những trải nghiệm của anh, cũng như cái việc mà mình điều hành khách sạn để lúc nào cũng giữ được vị trí top tốt nhất ở Huế. Mong rằng trong cái giai đoạn khó khăn này thì khách sạn vẫn vượt qua được và vẫn bước tiếp trên hành trình cung cấp nhiều những trải nghiệm thú vị hơn cho khách hàng, và vẫn đạt được rất nhiều các cái giải thưởng càng ngày càng danh giá nữa.
Thì qua cái câu chuyện này thì Khánh cũng muốn nói với mọi người đang theo dõi Hotel Việt Nam, anh Minh luôn luôn là nguồn cảm hứng cho mọi người, từ một nhân viên chạy bàn lên làm tổng giám đốc đầu tiên người Việt Nam do khách sạn 5 sao tập đoàn Accor vận hành quản lý. Hy vọng rằng các bạn sẽ thấy buổi trò chuyện này thú vị và hữu ích. Mong rằng các bạn sẽ tiếp tục theo dõi các câu chuyện khác nữa của kênh Hotel Việt Nam. Các bạn đừng quên là đăng ký, hãy like và chia sẻ cho mọi người. Xin cảm ơn anh Minh rất nhiều. Vâng, cũng xin cảm ơn, và có thể nói là cũng rất vui và rất tự hào được tham gia câu chuyện hôm nay. Và cũng tiếp theo lời của anh Khánh thì cũng nhắn nhủ đến các em vào nghề trong ngành dịch vụ du lịch thì hãy làm việc với tâm huyết, với cái khả năng tốt nhất của mình, và một ngày nào đó bạn sẽ được ghi nhận. Xin cảm ơn. Cảm ơn anh.